Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Bích Thư. Hôm nay Thu xin được chia sẻ đến các bạn một món ăn vừa ngon vừa rất là có ích cho sức khỏe của mình. Đó là món cải bẹ xanh cuộn cá thác lác sốt gừng. Cải bẹ xanh nó có rất là nhiều công dụng tốt cho sức khỏe của mình, giống như là hỗ trợ tiêu hóa nè, hỗ trợ tim mạch, chống lão hóa và đặc biệt là có thể chữa được bệnh rau. Trước khi bắt tay vào làm cái món vừa ngon vừa bổ ích này thì điều đầu tiên Thu xin mời các bạn mình cùng đi hái cải bẹ xanh với Thu nha. Đây là chỗ mà Thu trồng cải bẹ xanh nè các bạn. Có một chút xíu giống như vậy thôi. Để Thu quay gần lại cho các bạn xem ha. Cái này là lúc mà Thu rải hột xuống Thu trồng á, Thu không có canh đều ra, Thu cứ quăng đại xuống nên cái nó bị mọc chồng lên nhau á. Đây, ở bên chỗ này là mọc chồng lên nhau quá trời luôn nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi cắt cải bẹ xanh này ha. Mình dùng cái lá này á, mình để mình cuốn cá thác lác á, cho nên Thu sẽ cắt những cái lá nào mà nó to thôi, còn mấy cái lá nhỏ thì mình sẽ không có cắt ha. Mình cắt mấy cái lá to to giống vậy. Wow, mấy cái lá to này các bạn. Cái lá này là cuốn cá thác lác là bá cháy. Rồi, đây là cái rổ rau mà mình mới vừa cắt được nè, cũng quá trời nhiều rồi đó. Bây giờ mình sẽ qua những nguyên liệu còn lại cho món cải bẹ xanh cuộn cá thác lác ha. Để làm món cải bẹ xanh cuộn cá thác lác sốt gừng thì chúng ta cần những nguyên vật liệu như sau. Cải bẹ xanh, đây là cái cải bẹ xanh mà chúng ta mới hái hồi nãy nè. Hành lá, nấm mèo thì Thu mua lọ nấm mèo khô mà người ta sắc sẵn cho mình giống như vậy rồi đó. Thu về Thu chỉ cái việc ngâm nước cho nó nở ra rồi Thu sắc nhuyễn thôi. Đây là cái nấm mèo mà Thu đang ngâm nước nè. Nó sẽ nở ra giống như vậy. Đó, nó sẽ nở giống vậy nha các bạn. Cá thác lác, rừng thì Thu sắc sợi một ít, còn một ít thì Thu sắc lát giống như vậy. Bột bắp, dầu hào, bột niêm, đường, tỏi băm và hành tím băm, tiêu. Cái này á, là cà rốt Thu cắt hột lựu, cái này mình có cũng được không có cũng không sao, cái này Thu bỏ vô để trang trí cho nó có màu cho nó đẹp thôi.
Rồi, mình đã có đầy đủ hết tất cả các nguyên vật liệu cần có cho món cải bẹ xanh cuộn cá thác lát sốt gừng. Bây giờ mình sẽ bắt đầu qua giai đoạn chế biến nha. Bây giờ thì Thu sẽ sắc nhuyễn cái nấm mèo khô này nha. Cái nấm mèo Thu đã ngâm nước cho nó nở ra rồi nè. Bây giờ Thu sẽ sắc nhuyễn nó. Đây là cái nấm mèo mà sau khi Thu đã băm nhuyễn ra nè. Nè, nó sẽ giống như vậy ha. Các bạn nhớ là khi mà các bạn lấy cái nấm mèo ra các bạn ngâm á, các bạn lấy một chút xíu thôi, đừng lấy nhiều quá. Tại vì cái này á, nó nở ra dữ lắm. Mình lấy một chút xíu thôi là nó đã nở ra thành như đây rồi. Rồi còn về phần cái cải bẹ xanh á, mình chỉ cần cái lá này để mình cuốn với cá thác lát bên trong này thôi. Thì mình chỉ cần cái lá thôi. Cái nào mà nó có cái cuốn á, nó có cái cọng cải giống như vậy nè, thì mình cắt bỏ cái cọng này đi. Mình chỉ cần cái lá thôi nha. Cái nào mà nó có cái lá giống vậy thôi. Còn có cái cọng á, thì mình sẽ cắt bỏ cái cọng đi. Giống như cái lá này đi, nó có cái cọng xuống tới đây nè, thì mình cắt cái cọng nó bỏ ha. Đó, mình chỉ xài cái lá nó thôi. Mình không có lấy cái cọng. Nè, giống như cái lá này vậy nha. Mình chỉ xài cái lá này thôi, còn cái cọng này thì mình sẽ không có xài. Để lát nữa dễ cho mình cuốn á. Lát nữa mình sẽ bỏ cá thác lát trong đây đó, rồi mình cuốn nó lại nó dễ hơn. Bây giờ Thu sẽ bắt đầu Thu trộn cá thác lát ha. Thu sẽ bỏ cái cá này trong cái tô bự này, để lên cho mình rộng rãi chỗ để mình trộn á. Sẽ bỏ hết cho trong đây. Tiếp đó thì Thu sẽ bỏ hành băm nhuyễn, hành lá băm nhuyễn á. Thu sẽ đổ vô ha. Tiếp đó là nấm mèo. Thu sẽ bỏ nấm mèo băm nhuyễn vô luôn. Cái này hơi nhiều quá, Thu bỏ vô đây thôi. Thu sẽ bỏ tỏi băm và hành tím băm. Thu sẽ xài cái muỗng này nè. Thu múc một muỗng tiêu ha. Một muỗng tiêu giống vậy, Thu đổ vô. Cái đó là bột niêm. Tôi cũng múc một muỗng bột niêm. Thu bỏ vô ha. Rồi, bây giờ Thu sẽ trộn đều lên. Bây giờ Thu sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên nha. Mình đeo bao tay á, mình trộn á, cho nó thấm hết cái gia vị, nó đều với nhau hơn. Mình sẽ trộn cho đến khi nào mà cái cá này nè, cái chả cá này nè, nó quệt lại á là được. Rồi, sau khi mà chúng ta đã nhồi hết tất cả các gia vị lại chung với nhau giống vậy rồi đó, nó hơi quệt quệt giống vậy rồi đó, thì chúng ta sẽ để đó cỡ 10 phút ha. Chúng ta để nó ngâm cỡ 10 phút. Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua sơ chế cái phần cải bẹ xanh của chúng ta ha. Rồi bây giờ Thu sẽ bắt nồi nước lên, Thu trụng cải ha. Thu đợi cho nước nó nóng á, thì Thu sẽ bỏ một ít muối vào. Và một ít dầu ăn. Cái này sẽ giúp cho cải nó xanh và bóng á. Rồi mình sẽ đợi cho nó sôi rồi mình sẽ bỏ cải bẹ xanh vô mình trụng ha.
Rồi, trong lúc mình chờ cái nước nó sôi á, thì mình sẽ chuẩn bị một thau nước lạnh với bỏ đá giống như vậy, để khi mà mình vớt cải ra đó, mình bỏ vô đây á, thì để mình sẽ giữ được cái độ xanh của cái cải bẹ xanh ha. Rồi, bây giờ nước sôi rồi thì Thu sẽ bắt đầu Thu bỏ cải bẹ xanh vô ha. Thu nhúng ha. Mình bỏ vô á, cái mình vớt ra liền, xong rồi mình sẽ bỏ vào bên cái thau đá bên đây. Mình phải bỏ nó qua đây liền nha các bạn. Đó, cái cải mình vừa nhúng xong đó là mình sẽ bỏ qua cái thau nước lạnh với có đá trong đây nè, để cho nó giữ cái độ xanh của cải nha các bạn. Rồi, Thu sẽ nhúng thêm cái hành này nữa, hành lá này nè. Mình sẽ nhúng sơ nó qua để lát nữa mình sử dụng nó làm sợi dây cột á. Đó, đây là cái hành của mình nha, hành lá. Mình cũng bỏ vào cái thau đá này luôn. Đây là cái cải bẹ xanh với cái hành mà mình mới vừa trụng sơ qua đó. Mình sẽ bỏ qua thau nước lạnh và đá giống như vậy, mình ngâm ha. Đó, Thu quay gần lại cho các bạn thấy ha. Nó vẫn còn rất là xanh. Rồi bây giờ mình sẽ vớt nó ra nha. Đây là cái cải bẹ xanh sau khi mình đã trụng chín nó rồi ha. Rất là xanh. Bây giờ chúng ta sẽ qua giai đoạn mình bỏ cái cá thác lác vô trong này á, mình cuốn lại nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu qua cái giai đoạn mình cuộn cá thác lác vô cải ha. Đây là cái lá cải của mình nè, Thu sẽ banh nó ra giống như vậy. Xong rồi Thu sẽ múc vô đây cá. Thu múc vô đây cá ha, xong rồi Thu sẽ cuộn nó lại. Đó, mình sẽ cuộn nó lại giống như vậy ha. Thu sẽ xài cái hành lá này nè, cái hành lá hồi nãy mình luộc á, cột nó lại. Mình sẽ được một cái cải bẹ xanh cuộn cá thác lác giống như vậy ha. Rồi, mình sẽ để đây dĩa. Rồi mình cứ tiếp tục mình làm giống như vậy. Cứ lấy một cái lá cải, quết một miếng cá, bỏ vô, xong rồi túm cái đầu nó lại. Đó, túm nó giống vậy. Xong rồi lấy cái hành mình trụng chín, mình cột cái đầu nó lại. Đó, rồi mình chỉnh cho nó cái hình nó đẹp đẹp chút xíu. Đó. Đây là cái phần cải bẹ xanh cuộn cá thác lác mình mới vừa làm xong ha. Nó sẽ giống như vậy. Đó.
Bây giờ mình sẽ qua cái giai đoạn là mình sẽ hấp chín cái phần cá thác lác ở bên trong cái lá cải này nha. Rồi Thu bắt cái nồi nước lên á, trong khi mình chờ như nước nóng á, thì Thu sẽ bỏ một vài lát rừng vô ha. Cái rừng mình sắc lát á, cái gì nè, mình sẽ bỏ vô nồi luôn cho nó lúc mình hấp á, cho nó thơm cái mùi rừng chút xíu. Bỏ vài lát vô thôi. Rồi mình đậy nắp lại, mình chờ cho nó sôi thiệt sôi á, thì mình sẽ bỏ cái cải cuộn cá thác lác của mình vô mình hấp ha. Rồi bây giờ nước đã bắt đầu sôi rồi đó, mình sẽ bỏ cái sửng này lên ha. Wow, mùi rừng thơm quá. Đó, đây là cái cải bẹ xanh cuộn cá thác lác mình đã bỏ vô nồi mình hấp ha. Bây giờ Thu sẽ đậy nắp lại, Thu chờ cho nó chín. Rồi mình hấp chừng 5 phút á là cá chín rồi ha. Bây giờ Thu sẽ bắt đầu Thu vớt ra. Thu tắt bếp ha, Thu bắt đầu Thu vớt cá ra. Thu sẽ vớt ra cái dĩa này ha. Đây. Rồi bây giờ Thu sẽ qua cái giai đoạn mà mình làm nước sốt gừng ha. Thu sẽ băm nhuyễn một ít gừng. Thu sẽ băm nhuyễn ha, nó ra ha, băm nhuyễn một ít gừng. Rồi sau khi băm nhuyễn rừng ra xong đó, Thu sẽ bỏ rừng vô cái chén này ha. Rồi trong cái chén này thì Thu sẽ tiếp tục Thu bỏ thêm một muỗng nước tương. Thu sẽ xài cái muỗng này nè. Thu cho một muỗng nước tương vô trong cái chén này luôn nha. Cho một muỗng nước tương vô trong chén này ha. Tiếp đó Thu sẽ cho đường vô. Thu cũng xài cái muỗng này luôn. Thu cho một muỗng đường vô ha. Tôi sẽ cho nửa muỗng dầu hào. Đây là dầu hào ha, tôi cho. Tiếp đó thì Thu sẽ cho 4 muỗng nước ha. 1 muỗng, 2 muỗng, 3 muỗng, 4 muỗng nước dung dung nha các bạn. Mình khuấy đều cái hỗn hợp này lên nha. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt chảo lên, mình nấu cái hỗn hợp này. Mình chờ cho chảo nóng á, thì mình sẽ đổ cái hỗn hợp này vô chảo mình nấu ha. Trong khi mình chờ chảo nóng á, thì Thu sẽ pha cái bột năng ha, bột bắp. Đây là bột bắp nè, Thu múc một muỗng bột bắp giống vậy ha. Rồi Thu đổ vô cái chén này, mà Thu cho ít nước vô. Ít nước vô để mình khuấy đều cái bột bắp này ha, để một lát nữa mình làm sốt á, mình đổ cái nước bột bắp này vô luôn. Rồi. Bây giờ cái chảo này nóng này đó, mình bỏ cái hỗn hợp này vô nha. Rồi tôi sẽ bỏ luôn cái phần mà gừng á, gừng mình xắt hồi nãy đó, tôi bỏ vô luôn, mình xắt sợi á, tôi bỏ vô luôn. Cái cà rốt sắc hột lựu nè, tôi bỏ vô luôn nha.
Rồi Thu múc cái bột bắp này nè, Thu đổ vô. Tùy mình á, mình muốn cái nước sốt mình nó đặc á, thì mình bỏ nhiều, còn mình muốn nó lỏng á, thì mình bỏ ít thôi. Nếu các bạn muốn nó đặc hơn á, thì các bạn nấu nó lâu hơn, còn các bạn muốn cái nước sốt nó lỏng lỏng á, thì như vậy là được rồi nè. Các bạn có thể tắt bếp. Thu thì Thu muốn cái nước sốt nó đặc một chút xíu thì Thu sẽ nấu nó lâu hơn một chút để cho nó đặc lại ha. Cái mùi rừng á, cái mùi dầu hào á, nó bay lên thơm ơi là thơm luôn á. Rồi Thu nấu như vậy là tôi thấy được rồi ha. Tôi đặt như vậy thôi. Các bạn mà nấu muốn lỏng hơn á, thì các bạn tắt bếp sớm hơn, còn Thu muốn đặc hơn nên Thu nấu nó lâu hơn một chút. Rồi bây giờ Thu tắt bếp nha. Đó, đây là cái sốt gừng của Thu nè. Nó sẽ giống như vậy ha. Rồi các bạn, đây là cái cải bẹ xanh với cuộn cá thác lác mà mình mới vừa hấp xong hồi nãy đó. Thu sẽ bỏ ra cái dĩa giống như vậy. Thì các bạn có dĩa to hơn thì các bạn bỏ ra nhiều hơn, còn Thu bỏ cái dĩa nhỏ thì Thu bỏ vài cục vậy thôi. Rồi bây giờ Thu sẽ chan cái nước sốt mà mình mới làm á. Cái nước sốt hồi nãy mình mới làm á, Thu sẽ chan lên ha. Đổ giống như vậy. Cho một ít gừng lên nữa ha, cho một ít gừng lên. Các bạn ăn sốt ít thì các bạn đổ nước sốt ít thôi. Thu sẽ bỏ thêm một vài cánh hoa cà rốt đó. Cái cà rốt đó Thu tiểu hoa á, Thu bỏ lên Thu trang trí thêm thôi. Đây là các bạn, đây là cái dĩa cải bẹ xanh cuộn cá thác lác sốt gừng mình mới vừa làm xong ha. Thu quay gần lại cho các bạn xem nè. Khi mình hấp chín rồi, cái lá cải nó vẫn còn rất là xanh. Rồi, bây giờ Thu sẽ qua cái giai đoạn ăn thử ha. Rồi, bây giờ thì Thu sẽ ăn thử ha. Ăn thử cái món mình mới vừa làm ha. Đây. Thu sẽ một cục giống như vậy. Bên trong nó sẽ như vậy nè các bạn. Rất là thơm. Thơm cái mùi rừng á. Cái mùi rừng với cái mùi cải bẹ xanh á, nó hòa với nhau quá, nó rất là thơm. Cải bẹ xanh rất là ngọt. Cộng với cái cá thác lác với hành tỏi đó mình trộn với bên trong á. Nó tạo lên cái mùi vị rất là đặc biệt, rất là ngon. Cái cải bẹ xanh này nó rất là ngọt, ngọt thanh luôn á. Cộng với cái nước sốt gừng mà có dầu hào này nữa. Rất là ngon. Cái món này á, các bạn có thể ăn với cơm trắng hoặc là ăn không cũng được. Rất là dễ ăn. Vậy là mình đã làm xong món cải bẹ xanh hấp cá thác lác sốt rừng rồi. Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp nha.